Xin chào tất cả các bạn nha. Việt Nam thì đã chính thức ký kết với Úc rồi. Và không bao lâu nữa thì Úc sẽ chính thức cấp visa cho Việt Nam. Và hiện tại thì chính phủ Úc đang làm việc với những nhà tuyển dụng, có nghĩa là những người chủ farm á, để mà có một cái danh sách chính thức. Sau khi đã có một cái danh sách chính thức rồi thì chính phủ Úc sẽ chính thức cấp visa cho Việt Nam. Đang trong một cái việc làm rất là gấp rút để mà chính thức có một cái danh sách của những chủ farm. Sau khi mà có những cái danh sách của những người sponsor rồi á, những người chủ farm rồi, thì sẽ đi tới cái bước tiếp theo, đó là cấp visa cho Việt Nam. Thì lúc đó Bộ Nông nghiệp, Bộ Lao động Thương binh Xã hội của Việt Nam sẽ chính thức thông báo là tuyển dụng nhân công. Thì bây giờ thì hiện tại ở Việt Nam thì đang có những nơi đã tuyển người rất là nhiều rồi, và hơn nữa thì đã nói full cái số lượng. Hầu hết tất cả các bạn đi qua đây làm việc là để kiếm cái thu nhập và cải thiện cái cuộc sống. Thì trong một cái bản thông báo của Bộ Lao động tại Việt Nam có đăng một cái thông tin, đó là cái mức thu nhập bình quân một tháng là từ 3.200 đô Úc cho đến 4.000 đô Úc một tháng. Thì đó là cái số tiền mà các bạn nên nhớ là trước thuế, chưa có trừ thuế. Tất cả mọi cái số tiền khi được công bố trên tất cả trang mạng, hoặc là một người chủ báo bạn biết là cái số tiền 1 giờ là bao nhiêu, hoặc là tổng số tiền thu nhập của các bạn một tuần là bao nhiêu, thì các bạn phải biết đó là số tiền trước thuế. Thí dụ 25 đồng 41 cent cho 1 giờ làm việc, đó là cái số tiền thu nhập 1 giờ làm việc trước thuế, là chưa có trừ thuế. Thí dụ thứ hai là số tiền 1.000 đô Úc cho 1 tuần làm việc, đó là cái số tiền trước thuế chứ không phải là số tiền sau thuế. Và ví dụ thứ ba là 3.200 đô Úc cho 1 tháng làm việc, đó là cái số tiền trước thuế. Và cái ví dụ thứ tư, giả sử 4.000 đô la Úc cho 1 tuần làm việc, đó là cái số tiền trước thuế, chưa có trừ thuế. Vậy thì sau khi trừ thuế, các bạn còn bao nhiêu tiền ở trong túi? Đó là cái điều mà các bạn quan tâm. Đó là cái điều các bạn quan tâm. Vậy thì chính phủ Úc sẽ tính cái thuế suất bao nhiêu phần trăm cho những người công nhân lao động nông nghiệp khi qua bên Úc làm việc? Bao nhiêu phần trăm? Đây là một cái câu hỏi cũng như là cái mối quan tâm của tất cả các bạn. Trên một cái trang của Liên đoàn Nông dân Quốc gia vừa mới đăng một cái thông tin là ông giám đốc điều hành ông Tony Maha cho biết là nông dân đã rất là thất vọng khi lao động đã cản trở cái việc thông qua giảm thuế cho những người công nhân lao động qua đây làm việc. Trước đây những người lao động sẽ tính cái thuế suất là 32,5% cho 1 giờ làm việc, hoặc là tổng số tiền của các bạn thu nhập một tuần sẽ bị tính thuế là 32,5%. Bây giờ Liên đoàn Nông dân Quốc gia đã yêu cầu hạ cái thuế suất của các bạn từ 32,5% xuống còn 15%. Nhưng mà hiện tại lao động đã bác bỏ cái điều này và không cho cái thuế suất từ 32,5% xuống 15%. Thì Liên đoàn Nông dân Quốc gia đã rất là thất vọng khi mà thấy lao động đã cản trở cái việc này. Và những người làm cái công việc công nhân thời vụ, có nghĩa là những người đi qua cái visa 462 á, Working Holiday á, thì vẫn được tính thuế suất 15%. Nhưng mà tất cả những công nhân đi qua cái dạng chương trình visa nông nghiệp này
vẫn chưa được thông qua cái thuế suất 15% do sự cản trở của lao động. Cho nên là đây là một sự thất vọng của Liên đoàn Nông dân Quốc gia. Và hiện tại thuế suất của những người công nhân nông nghiệp Úc sẽ vẫn phải tính là 32,5%. Vậy thì ví dụ cái số tiền của các bạn là 4.000 đô la cho một tháng, vị chi 1.000 đô la cho một tuần, thì các bạn sẽ bị trừ bao nhiêu tiền? Hôm nay mình cũng chia sẻ cho các bạn về cái thuế suất mà nếu như tính 32% thì các bạn còn bao nhiêu tiền trong túi. Và nếu như trường hợp giả sử như các bạn một tháng các bạn 3.200 đô Úc thì các bạn sẽ bị trừ bao nhiêu và các bạn còn bao nhiêu tiền trong túi. Hoặc trường hợp thứ hai là 4.000 đô la một tháng thì các bạn sau khi tính thuế suất 32,5% thì các bạn còn bao nhiêu tiền trong túi. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ các bạn là cái vấn đề tính thuế suất để các bạn biết khi các bạn qua đây làm việc thì các bạn sẽ biết cái số tiền mình bỏ túi là còn bao nhiêu ha. Ví dụ với mức lương của các bạn tính theo 3.200 cho một tháng thì vị chi 3.200 các bạn chia cho 4 tuần, đồng nghĩa là một tuần các bạn có 800. Vậy thì cái số 800 của các bạn sẽ nhập vào đây. Ở đây có 4 cột. Cột thứ nhất là dành cho những người công dân được thường trú nhân Úc với cái số thuế đã có mã số thuế thì sẽ được tính vào đây. Cột thứ hai là dành cho những người có thường trú nhân Úc nhưng không có mã số thuế sẽ được tính vào đây. Cột thứ ba là dành cho những người ở nước ngoài có mã số thuế sẽ được tính ở đây. Cột thứ tư là dành cho những người ở nước ngoài không có mã số thuế sẽ được tính ở đây. Ok. Vậy thì với mức lương 800 đô cho một tuần, các bạn nhập vào đây. Thì nếu như các bạn có mã số thuế rồi, có nghĩa là các bạn là người ở nước ngoài, các bạn đã có mã số thuế rồi, thì các bạn sẽ bị trừ 260 đô la cho 800 đô la cho một tuần làm việc. Vị chi 800 đô la Úc trừ cho 260 đô thì một tuần các bạn chỉ còn 540 đô với cái thu nhập 800 đô la cho một tuần. Nếu như các bạn không có mã số thuế, có nghĩa là các bạn chưa có làm mã số thuế, thì các bạn bị chi 800 đô la cho một tuần, các bạn sẽ bị trừ cho 360 đô. Các bạn còn 440 đô cho một tuần làm việc. Đây là cái số tiền mà các bạn thực sự bỏ túi. Và nếu như một tháng với cái số tiền một tuần 410 đô la này cho một tuần làm việc thì các bạn nhân cho 4 tuần. Vị chi là các bạn sẽ còn 1.760 đô la cho một tháng làm việc. Và đây là cái số tiền mà các bạn sau khi đã có mã số thuế 800 trừ cho 260, các bạn còn 540, các bạn nhân cho 4 tuần thì vị chi các bạn sẽ có 2.160 đô cho một tháng các bạn làm việc sau khi trừ thuế. Các bạn chỉ tính ở đây hai cái cột này. Cột thứ nhất là dành cho người nước ngoài có mã số thuế. Cột thứ hai dành cho người nước ngoài không có mã số thuế. Bây giờ ví dụ thứ hai, giả sử các bạn có 1.000 thì với cái cột các bạn đã có mã số thuế rồi thì các bạn sẽ bị trừ thuế là 325 đô. Nếu các bạn chưa có mã số thuế thì các bạn sẽ trừ 450 đô cho 1.000 một tuần làm việc. Vậy thì bây giờ mình tính trường hợp thứ nhất, các bạn có mã số thuế. Với 1.000 các bạn trừ cho 325 đô. Các bạn còn 675 đô trong trường hợp các bạn đã có mã số thuế. Đây là cái số tiền
675 đô cho một tuần làm việc. Khi các bạn nhân lên cho 4 tuần, một tháng các bạn sẽ có 2.700 bỏ trong túi. Bây giờ ví dụ thứ hai, trường hợp các bạn chưa có mở sổ thuế, với 1.000 đô cho một tuần làm việc, các bạn trừ cho 450 đô. 1.000 trừ cho 450 đô. Vị chi các bạn còn 550 đô cho một tuần làm việc. Các bạn nhân cho 4 tuần. Vậy thì các bạn còn tổng số tiền là 2.200 đô cho một tháng làm việc. Thì đó là lý do tại sao mà Liên đoàn Nông dân Quốc gia đã rất là thất vọng khi mà nói rằng lao động đã ngăn cản cái thuế suất từ 32,5% xuống 15% cho những công nhân nông nghiệp Úc. Bởi vì trước đây các bạn đã từng biết là Liên đoàn Lao động đã từng ngăn cản cái chương trình visa nông nghiệp rồi. Và bây giờ là cái bước tiếp theo là sau khi đã thấy được Việt Nam chính thức tham gia cái chương trình này, đồng nghĩa là cái chương trình visa nông nghiệp đã chính thức khởi động và cấp visa cho Việt Nam. Vậy thì cái bước tiếp theo là Liên đoàn Lao động sẽ ngăn cản về vấn đề thuế suất. Bởi vì khi mà đánh cái thuế suất cao như vậy thì cái thu nhập của những người công nhân làm việc sẽ bị đánh thuế cao. Và cái số tiền, tổng số tiền mà cái người công nhân đi qua làm việc sẽ bị đánh thuế rất là nhiều, cũng như là cái số tiền mà thực sự bỏ túi thì rất là ít. Và chính vì vậy Liên đoàn Nông dân Quốc gia nói rằng những cái giá khi mà cái sản phẩm khi mà cái thuế suất cao như vậy, đồng nghĩa là những cái sản phẩm khi đưa ra ngoài thị trường giống như là trái cây, rau củ quả cái giá thành sẽ đội lên. Và hiện tại bây giờ cái giá thành cũng đã đội lên rồi. Trước đây Liên đoàn Nông dân Quốc gia họ vẫn giữ cái giá, lý do là họ trả cho những cái người đi qua làm việc với cái working holiday với cái thuế suất 15%, thì họ vẫn giữ cái giá là như vậy. Còn nếu như thực sự là những người công nhân qua bên đây làm việc với cái chương trình visa nông nghiệp thì vẫn giữ, nếu như trường hợp vẫn giữ 32%, thì đồng nghĩa là cái giá một cái bó rau, một cái trái xoài hoặc bất cứ một cái sản phẩm nào từ nông nghiệp khi đưa ra kệ thì sẽ đổi cái giá lên. Vì đây là một cái hình thức mà Liên đoàn Lao động cản trở cái chương trình visa nông nghiệp. Bởi vì theo Liên đoàn Nông dân Quốc gia nói rằng là nếu như từ khi có những công nhân nông nghiệp qua đây làm việc thì cái giá thành của nông nghiệp của nông nghiệp Úc sẽ lại đội cao, và sẽ bị những người dân ở Úc sẽ nói rằng từ khi có những người công nhân qua đây làm việc với cái chương trình visa lao động thì sẽ thấy cái giá của những cái nông sản lại tăng lên. Thì bởi vì do cái thuế suất của trả cho những cái người làm nông nghiệp với cái chương trình visa nông nghiệp này vẫn cao là 32,5%. Và Liên đoàn Nông dân Quốc gia muốn hạ cái thuế suất xuống, nhưng mà lao động đã ngăn cản cái thuế suất giảm xuống này. Chính vì vậy thì người công nhân qua đây làm việc với cái chương trình visa lao động vẫn phải trả cái thuế suất 32,5%. Thì hôm nay mình chia sẻ các bạn về cái thuế suất để các bạn biết được rằng nếu như trường hợp có những nơi quảng cáo cái thu nhập của các bạn thì các bạn phải biết đó là cái thu nhập trước thuế, và sau khi trừ thuế các bạn biết được là mình còn bao nhiêu tiền, chứ không phải là những cái con số mà họ nói các bạn, hoặc là con số 3.200 cũng như là 4.000 mà các bạn biết thì đó là những con số đó là trước thuế, thì các bạn phải trừ thuế nữa, chứ không phải các bạn nghĩ là 3.200 cho đến 4.000 đô Úc là các bạn bỏ túi đâu, không phải. Cho nên mình chia sẻ điều này để các bạn hiểu là sau khi các bạn tới Úc làm việc thì các bạn phải biết, không phải các bạn nghĩ trong đầu là 3.200 hoặc 4.000 đô Úc là các bạn bỏ túi. Các bạn phải biết cái điều này để khi mà các bạn qua đây làm việc, những người chủ họ trừ thuế rồi họ trả cho các bạn thì các bạn không có bị ngỡ ngàng. Và các bạn nghĩ là những người chủ này chắc ăn chặn tiền lương của mình. Không phải như vậy. Không phải như vậy. Bởi vì
các bạn khi qua đây làm việc tuần đầu tiên hoặc tháng đầu tiên các bạn chưa có mã số thuế thì sẽ áp dụng cái thuế suất giống như mình chia sẻ các bạn, là các bạn những người ở nước ngoài chứ không phải là công dân Úc hoặc là thường trú nhân Úc thì sẽ áp dụng vô trong cái bảng thuế suất mà mình mới chia sẻ. Nếu như cái trường hợp những tuần đầu các bạn chưa có mã số thuế thì sẽ áp vào cái cột cuối cùng. Còn nếu như các bạn đã có mã số thuế, sau đó sau 1 tháng làm việc các bạn xin được mã số thuế rồi thì các bạn sẽ áp dụng vô cái cột kế tiếp. Thì mình chia sẻ các bạn để các bạn hiểu là khi mình chưa có mã số thuế, tại sao một tuần mình làm 1.000 mà mình trừ gần hết một nửa. Đó là lý do như vậy, chứ không phải các bạn nghĩ là chắc người chủ này ăn chặn tiền lương của mình rồi lại mang lời người chủ của mình lại mang tiếng sau. Không phải như vậy. Và sau khi các bạn có mã số thuế rồi thì các bạn lại trừ ít tiền hơn. Các bạn biết được đó là do cái thuế suất của chính phủ Úc áp dụng vô những người chương trình visa nông nghiệp. Bởi vì hiện tại chưa có cái mức thuế suất của các bạn là 32,5%, chưa có giảm xuống. Nếu như chính phủ thông qua được cho các bạn giảm xuống còn 15% á, thì các bạn cái thu nhập của các bạn sẽ cao hơn. Còn bây giờ hiện tại cái thời điểm bây giờ thì các bạn vẫn phải trả cái thuế suất là 32,5%. Thì hôm nay mình chia sẻ các bạn cái video clip này để các bạn có 2 vấn đề chính. Thứ nhất, những nơi tuyển dụng quảng cáo nói là tổng số tiền các bạn thu nhập được thì các bạn phải biết đó là cái số tiền trước thuế. Đó là cái điều thứ nhất. Tại vì hầu hết ở Việt Nam các bạn nói bao nhiêu 1 tháng trả các bạn 2 triệu hay 5 triệu hay 10 triệu là các bạn nghĩ là các bạn bỏ 10 triệu trong túi. Không phải như vậy. Nó khác ở Việt Nam. Úc này nó khác Việt Nam. Cho nên là các bạn đã thường có một cái thói quen nghĩ như vậy rồi. Đâm ra các bạn cứ nghĩ là 3.200 hoặc là 4.000 Úc là các bạn nghĩ là các bạn sẽ bỏ trọn vẹn cái số tiền ở trong túi. Không phải như vậy. Các bạn phải trừ thuế nữa. Cho nên là đó là cái điều mà chính yếu nhất trong cái video clip ngày hôm nay. Đó là cái điều thứ nhất. Cái điều thứ hai là mình chia sẻ các bạn để các bạn biết được cái thuế suất hiện tại vẫn là 32,5% cho những người đi cái chương trình visa nông nghiệp này. Và có cái sự cản trở từ Liên đoàn Lao động hạ cái thuế suất từ 32,5% xuống 15%. Và Liên đoàn Nông dân Quốc gia đã rất là bất mãn cũng như là thất vọng về Liên đoàn Lao động có cái sự cản trở này. Thì mình chia sẻ các bạn để các bạn hiểu và biết được rằng tổng số tiền mà mình còn lại sau khi trừ thuế là bao nhiêu ha. Thì mình cũng xin kết thúc video clip ở đây. Hẹn gặp lại các bạn vào những video clip sau của mình, sẽ có những cái thông tin liên quan đến chương trình visa nông nghiệp để chia sẻ tiếp cho tất cả các bạn ha. Và mình cũng xin kết thúc video clip. Hẹn gặp lại các bạn vào những video sau của mình nha. Xin thân ái và chào tạm biệt tất cả các bạn. Bye bye.